Khi dòng sinh khí vượt qua biển nhỏ Tiểu Hải, nó không còn là sức mạnh của tứ chi, mà hóa thành sự vững chãi của vai gáy và sự thông tuệ của thính giác. Kinh tiểu trường, hành trình lên vai và đầu. Sau khi vượt qua chặng đầu tiên trên cẳng tay của 8 điểm từ thiếu trạch SI1 ở đầu ngón tay út đến tiểu hải SI8 ở khuỷu tay, Kinh tiểu trường tiếp tục hành trình qua 11 huyệt từ kiên trinh SI9 ở sau bả vai và kết thúc tại thính cung SI19 ở trước tai. Đây là một đường đi phức tạp và thú vị, vòng qua vùng vai, uốn lượn trên xương bả vai, xuống lưng một chút, rồi lại ngoặt lên cổ, lên gò má và kết thúc trước vành tai. Huyệt kiên trinh SI9. Qua biển nhỏ Tiểu Hải ở mỏm khuỷu tay, dòng sinh khí của kinh tiểu trường đi thẳng đến kiên trinh ở phía sau vai. Kiên có nghĩa là vai, trinh có nghĩa là chính đáng, ngay thẳng, đồng thời cũng có nghĩa là điểm mốc, điểm chính. Tên gọi kiên trinh cho thấy đây là một huyệt quan trọng nằm ở vị trí mốc chính của vùng vai, nơi khí từ cánh tay bắt đầu chuyển hướng lên thân mình. Theo con mắt y học, huyệt kiên trinh được xác định nằm ở chỗ lõm ngay bên dưới đường viền dưới của cơ delta, bên dưới củ dưới ổ chảo và bên trong cơ tròn lớn. Nhìn từ phía ngoài khi cánh tay khép, huyệt được xác định nằm ở phía trên và cách đầu sau nếp nách khoảng 1 thốn. Trong võ thuật, huyệt kiên trinh cũng được xác định rất nhanh theo tư thế của sự vận động cánh tay của đối thủ về phía sau, làm lộ rõ một chỗ lõm phía dưới của viền sau cơ delta. Và cách ngay phía trên nếp gốc nách, chừng bề rộng của ngón tay cái. Dù kiên trinh không được xếp vào ngũ du huyệt, nhưng nó là một huyệt quan trọng trong điều trị các rối loạn cơ xương vùng vai. Trên thực tế, huyệt kiên trinh có tác dụng giảm viêm, thông kinh hoạt lạc, giúp giảm viêm, giúp cải thiện lưu thông máu, giảm sưng viêm ở hạch bạch huyết vùng vai và thường được áp dụng điều trị rất có hiệu quả hội chứng đau tắc nghẽn như tí chứng, đau vai, cứng vai, viêm quanh khớp vai, vân vân. Huyệt nhu du SI10. Từ kiên trinh, chúng ta tiếp tục di chuyển lên trên một chút đến với nhu du, một huyệt nằm ở vị trí đặc biệt, nơi gặp gỡ của nhiều đường kinh mạch. Nhu là sự mềm mại, là vùng cơ đầy đặn phía sau vai, nơi cánh tay gặp gỡ thân mình. Du là bến đợi, là cửa ngõ của sự dẫn truyền. Nhu du vì thế không chỉ là một vị trí, mà là một điểm chuyển dòng, nơi khí huyết được tiếp nhận, rồi từ đó lan tỏa, đi nuôi dưỡng toàn bộ vùng cánh tay trên. Nhân tiện khi nói về tên huyệt có chữ du, trong hệ thống kinh lạc, chữ du mang một sứ mệnh cao cả hơn việc chỉ định một tọa độ trên da thịt. Nếu huyệt là điểm chạm của kim châm, thì du chính là hành trình của khí. Mang trong mình hình tượng của con thuyền vượt sóng, chữ du vừa là thâu, vận chuyển, vừa là duyệt, sự đồng thuận. Đó là nơi cơ thể mở lòng, phá rỡ những cách trở để đón nhận sự điều động của sinh lực. Dù rằng các bối du huyệt của bàng quang nội kinh là những cửa sổ để tạng phủ gửi gắm tinh hoa ra sau lưng, hay những điểm giao thoa như nhu du ở sau vai là nơi các dòng kinh mạch lớn hội tụ, thì du luôn luôn đóng vai trò là một trạm điều tiết năng lượng uyển chuyển. Hiểu về du là hiểu một triết lý sống. Sự chữa lành chỉ thực sự bắt đầu khi dòng chảy bên trong và bên ngoài tìm thấy sự giao hòa, không còn ngăn cách. Theo y học, huyệt nhu du được xác định bằng cách sờ từ huyệt kiên trinh thẳng lên trên, đến khi chạm đến bờ xương của gai xương bả vai và mỏm cùng vai. Huyệt nhu du nằm ngay trong một chỗ lõm ngay dưới bờ xương này.
Trong võ thuật, huyệt nhu du nằm ở vị trí bản lề kết nối giữa thân mình và cánh tay. Huyệt nhu du có thể được xác định rất nhanh là ngay trong chỗ lõm sát dưới bờ xương của gai xương bả vai và mỏm cùng vai. Khi cánh tay dang ra, chỗ lõm này của huyệt càng rõ rệt hơn. Huyệt nhu du không chỉ thuộc kinh tiểu trường mà còn là nơi hội tụ của thái dương duy mạch và dương kiều mạch. Chính vì là điểm giao thoa của nhiều con đường năng lượng nên nó mới được ưu ái gọi là du, trạm trung chuyển lớn. Về công dụng, cũng chính vì là điểm du của vùng cánh tay nên nhu du chủ trị các vấn đề về đau nhức, tê mỏi, liệt cánh tay, teo cơ cánh tay hoặc các bệnh lý liên quan đến khớp vai. Ngoài ra, nhờ là huyệt giao hội của dương duy và dương kiều, nó có tác dụng điều hòa năng lượng dương ở phần thân trên và chi dưới, ảnh hưởng đến vận động và cảm giác. Huyệt thiên tông SI11. Dày bến nhu du, dòng năng lượng của kinh tiểu trường di chuyển vào trung tâm của xương bả vai, đến với huyệt thiên tông SI11, một huyệt vô cùng quan trọng. Thiên có nghĩa là trời, có ý nghĩa chỉ phần trên cao. Tông có nghĩa là tông chủ, tổ tiên, nơi tụ hội. Thiên tông, một cái tên rất lớn lao đã được dành cho huyệt thứ 11 này của kinh tiểu trường. Trên thực tế, vị trí của huyệt thiên tông rất quan trọng ở vùng trên cao của cơ thể. Tại đây có nhiều đường khí hội tụ, được ví như vị tổ tông của vùng vai. Theo con mắt y học, huyệt thiên tông nằm ở vị trí trung tâm xương bả vai, khoảng 1/3 khoảng cách từ góc dưới xương bả vai đến điểm giữa bờ dưới gai xương bả vai. Ngoài ra, huyệt thường nằm ngang mức khe giữa đốt sống ngực T4, T5. Trong dân gian và võ thuật, huyệt thiên tông được xác định nhanh bằng nhiều cách, chẳng hạn như nó cùng với hai huyệt khác là kiên trinh SI9 và nhu du SI10 tạo thành một tam giác đều. Hoặc đơn giản hơn là đưa tay này sang vai bên kia, rồi điểm đầu ngón tay giữa trên xương bả vai sẽ gần với vị trí của huyệt thiên tông. Trên thực tế, khi đau mỏi vai, chỗ đau nhất ở trung tâm bả vai khi ấn vào thường chính là vị trí huyệt thiên tông. Thiên tông là một huyệt đa năng với rất nhiều công dụng, như huyệt chủ đạo vùng vai, không thể thiếu trong điều trị đau vai, cứng vai, viêm quanh khớp vai, đau xương bả vai, huyệt mở ngực, trị ho hen, huyệt hỗ trợ sức khỏe vú, đặc biệt tốt cho phụ nữ sau sinh, giúp thông tắc tia sữa, tăng tiết sữa, giảm đau nhức vú. Huyệt có tác dụng lên tiêu hóa, hỗ trợ các vấn đề tiêu hóa như trào ngược, khó tiêu, đẩy hơi, hội chứng ruột kích thích, vân vân. Huyệt bỉnh phong SI12. Từ trung tâm xương bả vai của thiên tông, dòng sinh khí tiếp tục vượt lên trên, vượt qua gai xương bả vai, rồi tụ lại ngay trong một cái hố sát ngay phía trên với tên gọi là bỉnh phong, huyệt thứ 12 của kinh tiểu trường. Cái tên bỉnh phong rất đẹp và đầy sinh lực. Bỉnh là cầm nắm, giữ lấy. Phong là gió. Bỉnh phong có nghĩa là bắt gió, giữ gió. Bỉnh phong có nghĩa là nơi có thể ngăn chặn và trục xuất ngoại khí, phong tà xâm nhập. Cách xác định vị trí huyệt bỉnh phong trong y học cũng tương đối đơn giản. Huyệt bỉnh phong nằm trong chỗ lõm, ngay trên gai xương bả vai, ngay phía trên điểm giữa của gai xương bả vai. Trong các môn thực hành cần nhanh như võ thuật, vị trí huyệt bỉnh phong cũng dễ dàng xác định. Từ điểm giữa của xương bả vai thẳng lên trên, trong chỗ lõm sát gờ trên của gai xương bả vai, chỗ lõm này của huyệt bỉnh phong càng rõ ràng hơn khi cánh tay được nâng lên. Bỉnh phong là huyệt giao hội của kinh tiểu trường với kinh đại trường, tam tiêu và đẩm. Đây là điểm hội tụ của nhiều đường kinh dương ở vùng vai. Bỉnh phong có nhiều đặc điểm nổi bật trong điều trị trục xuất phong tà, trị các bệnh liên quan đến phong hàn xâm nhập vùng vai, đau mỏi vai, cứng cổ do lạnh, gió, điều trị đau vai, đặc biệt tốt cho các trường hợp đau vai do tư thế xấu, ngồi lâu
hoặc sau chấn thương, vân vân. Đặc biệt là huyệt bình phong rất nhạy cảm và phản ứng rất rõ khi sờ nắn trong trường hợp có sự ứ trệ khí huyết hoặc tà khí xâm nhập. Đồng thời, nó cũng là huyệt đạo rất được chú ý cẩn trọng, đảm bảo an toàn trong các phép châm kim cũng như trong tập luyện, thực hành các kỹ thuật tác động bằng ngoại lực khác. Huyệt khúc viên SI13. Từ bình phong, đường kinh tiếp tục uốn lượn trên xương bả vai, đưa chúng ta đến một huyệt có tên gọi rất đặc biệt, khúc viên. Khúc có nghĩa là cong, gấp, viên là bức tường. Huyệt nằm ở chỗ cong của xương bả vai, giống như bức tường cong bảo vệ phía sau lồng ngực. Về mặt giải phẫu, huyệt khúc viên nằm tại điểm lõm ở đầu trong của hố trên gai xương bả vai, chính giữa khoảng cách nối từ huyệt nhu du đến mỏm gai đốt sống ngực thứ hai. Trên thực tế, huyệt khúc viên nằm ở đầu trong của hố trên gai xương bả vai, nơi gai xương bả vai xẻ ra và cong lên. Khi đặt ngón tay sờ nắn, ta sẽ cảm nhận được một gờ xương vững chãi bao quanh chỗ lõm, tựa như một bức tường cong khúc viên đang án ngữ bảo vệ cho vùng hạ tầng phía dưới. Đó chính là vẻ đẹp của sự sắp đặt cơ thể mà người xưa đã khéo léo đặt tên. Trong các môn thực hành cần nhanh như võ thuật, huyệt khúc viên được xác định nhanh bằng mắt dựa vào đoạn thẳng nối vị trí của huyệt nhu du ngay bờ ngoài xương bả vai với cột sống, vị trí của đốt sống ngực 2. Trung điểm của đoạn này phía trên xương bả vai, trong phần xương hơi lõm xuống, chính là vị trí của yếu huyệt này. Trên hành trình trị liệu, khúc viên đóng vai trò là một trạm giải tỏa áp lực cực kỳ hiệu quả. Nó không chỉ giúp giảm đau, thư giãn cho vùng vai gáy do tư thế xấu hay căng mỏi mãn tính, mà còn tác động trực tiếp lên cơ trên gai, cải thiện tầm vận động trong các bệnh lý viêm gân, viêm khớp. Hơn thế nữa, khúc viên còn giúp điều hòa khí huyết, khơi thông những tắc nghẽn năng lượng, giúp tái tạo mô và thanh lọc độc tố cho vùng bả vai, vân vân. Huyệt kiên ngoại du SI14. Từ khúc viên trong xương bả vai, dòng năng lượng của kinh tiểu trường tiếp tục đi lên phía trên, ra ngoài xương bả vai, đến với điểm dừng thứ 14 của hành trình, huyệt kiên ngoại du, một huyệt nằm ở vị trí chiến lược trên lưng. Kiên có nghĩa là vai, ngoại là phía ngoài, và du có nghĩa là huyệt. Kiên ngoại du là huyệt ở phía ngoài vùng xương bả vai, nằm trên lưng. Về mặt giải phẫu, kiên ngoại du nằm ở mức bờ dưới của mấu gai của đốt sống ngực thứ nhất T1 và cách đường giữa lưng 3 thốn. Trên thực tế, huyệt kiên ngoại du nằm cùng mức với các huyệt như đảo đạo GV13 và đại trữ BL11. Trong võ thuật cũng như các môn đòi hỏi sự xác định huyệt nhanh, huyệt kiên ngoại du cũng được xác định theo mốc đốt sống cổ C7 là đốt gồ lên cao nhất. Dịch xuống một đốt, tức đi qua đốt sống ngực đầu tiên, ngang ra ngoài một chiều rộng 4 ngón tay như thế này khép lại. Đây chính là vị trí của huyệt kiên ngoại du. Huyệt kiên ngoại du có vai trò chiến lược trong sức khỏe cơ xương như điều trị đau vai và xương bả vai, đặc biệt hiệu quả trong các trường hợp căng thẳng mãn tính, co thắt cơ nâng xương bả vai, thường gặp ở người làm việc văn phòng. Giải phóng điểm kích hoạt động như một điểm kích hoạt để giảm cứng cơ, cải thiện tầm vận động cổ và vai, thúc đẩy tuần hoàn khí huyết, điều hòa lưu thông năng lượng và máu ở vùng lưng trên và vai, trục xuất phong hàn, giúp loại bỏ các tác nhân gây bệnh bên ngoài, phong hàn xâm nhập vào phần thân trên. Và huyệt kiên ngoại du rất đa năng trong trị liệu, được sử dụng trong nhiều phương pháp châm cứu, bấm huyệt, rác hơi, cạo gió, vân vân. Huyệt kiên trung du SI15. Không xa kiên ngoại du, dòng sinh khí kinh tiểu trường tiếp tục đi lên cao hơn một chút và gần hơn với trục sống để đến với huyệt thứ 15 của kinh, huyệt kiên trung du. Kiên là vai, trung là bên trong, là trung tâm, và du là huyệt đạo vận chuyển khí. Tên gọi kiên trung du không ám chỉ một vị trí mông lung giữa vai và lưng, mà khẳng định
Đây là huyệt đạo án ngữ phần tâm yếu phía trong của vùng vai. So với kiên ngoại du nằm ở phía ngoài và cách đốc mạch 3 thốn, kiên trung du lùi vào gần cột sống hơn và chỉ cách đốc mạch 2 thốn, ngang mức ngay sát dưới đốt sống cổ C7. Trong y học, vị trí huyệt kiên trung du được xác định nằm ở cơ thang và cơ nâng xương bả vai, ngang với huyệt đại trùy GV14, tức ngay sau đốt sống cổ C7. Đốt sống thường nhô lên cao nhất và cách huyệt đại trùy 2 thốn ra phía ngoài. Khi cần xác định nhanh như trong võ thuật, huyệt kiên trung du nằm cách trung tâm cột sống cổ khoảng gấp 2 lần chiều ngang đầu ngón tay cái và ngang với mức sát dưới đốt sống cổ C7, đốt nhô lên cao nhất. Trong vùng cánh cung vai cổ, kiên trung du chính là nơi hội tụ năng lượng mạnh mẽ để điều phối khí huyết cho cả vùng cổ gáy và bả vai. Khi sờ nắn, huyệt nằm ngay trên vùng cơ thang dày dặn, nơi tiếp giáp giữa sức mạnh của đôi tay và sự ổn định của cột sống. Khi ấn vào kiên trung du, ta thường cảm thấy một luồng điện tức nhẹ lan tỏa ngược lên vùng chẩm sau đầu hoặc xuôi xuống bả vai. Đó là dấu hiệu của việc mở cửa dòng chảy khí huyết tại điểm tiếp giáp này. Huyệt kiên trung du có nhiều tác dụng đặc biệt trong việc điều hòa phế khí, trị ho dai dẳng, hen suyễn, ho ra máu do phế khí bị nghịch, giảm đau cơ xương, trị đau và căng cơ ở vai, xương bả vai, lưng trên. Hơn nữa, khi được kích thích và khi khí huyết lưu thông, cơ thể sẽ có cảm giác tê nhẹ, ấm và giãn cơ. Huyệt thiên song SI16. Rời huyệt kiên trung du ở vùng chân cổ, dòng sinh khí của kinh tiểu trường tiếp tục hành trình đến với vùng cổ và mặt mà huyệt đầu tiên trong số chúng là huyệt thứ 16, thiên song. Thiên có nghĩa là trời, chỉ phần trên, song là cửa sổ. Thiên song có nghĩa là cửa sổ trời, nơi khí từ thân mình được đưa lên đầu như một cửa sổ trời thông thoáng của một ngôi nhà cao và kín. Trong giải phẫu học, huyệt thiên song nằm ở phía bên cổ, phía sau cơ ức đòn trũng, nằm ngang mức với quả táo Adam của thanh quản. Trong các môn kỹ thuật, chẳng hạn trong võ thuật, cần xác định nhanh vị trí huyệt thiên song. Chỉ cần xác định được 2 điểm mốc quan trọng là đỉnh nhô cao nhất của quả táo Adam vốn luôn hiển hiện và bờ sau cơ ức đòn trũng được thấy rõ khi quay mặt sang bên đối diện như thế này. Đây chính là vị trí của huyệt thiên song. Thiên song là huyệt vô cùng đặc biệt. Nó là một trong những huyệt cửa sổ trời, nhóm huyệt đặc biệt có tác dụng điều hòa dòng khí lên xuống giữa cơ thể và đầu, ảnh hưởng mạnh đến tâm trí và tinh thần. Trong điều trị, huyệt thiên song có tác dụng làm dịu tâm trí, điều hòa dòng khí lên xuống, giúp an thần, trị các rối loạn cảm xúc, hưng cảm, trầm cảm, ảo giác, mất minh mẫn, trục xuất nội phong, trị đau đầu, mất tiếng do trúng phong, nghiến răng, cứng cổ, chế ngự khí nghịch, giảm cảm giác nóng mặt, đau má, căng cứng cổ do khí sung lên trên, trị rối loạn tai, điếc, ù tai, đau tai do cải thiện lưu thông khí huyết đến vùng tai, vân vân. Huyệt thiên dung SI17. Từ cửa sổ trời thiên song, dòng sinh khí của kinh tiểu trường vượt qua cơ ức đòn trũng rồi lên phía trên góc hàm để đến với một huyệt có liên quan đến diện mạo thiên đường với cái tên thiên dung. Thiên vẫn với cái nghĩa là trời, dung là dung nạp, tiếp nhận, cũng có nghĩa là khuôn mặt, diện mạo. Thiên dung là huyệt nằm ở vùng cao, có khả năng tiếp nhận và điều hòa khí ở vùng mặt cổ, ảnh hưởng đến diện mạo của khí trên cơ thể. Trong giải phẫu học, huyệt thiên dung nằm sau góc xương hàm dưới, ở chỗ lõm của bờ trước cơ ức đòn trũng. Trong võ thuật, để xác định nhanh vị trí huyệt thiên dung, chỉ cần xác định được góc xương hàm, huyệt thiên dung nằm trong chỗ lõm là khe phía sau góc xương hàm với bờ trước của cơ ức đòn trũng. Cơ nổi lên rất rõ mỗi khi quay mặt sang bên đối diện như thế này. Trong điều trị, huyệt thiên dung có nhiều tác dụng quan trọng như chế ngự khí nghịch, trị ho, khò khè, khó thở, ốn ói do khí xông lên bất thường ở vùng ngực và cổ, thanh nhiệt, giải độc, trị biếu cổ, hạch ở cổ
quai bị, viêm amidan do thấp nhiệt, nhiệt động tích tụ, trị rối loạn tai, ủ tai, điếc tai, đau tai, cải thiện lưu thông khí huyết đến vùng tai, trị bệnh tuyến giáp, giúp giảm sưng, căng thẳng vùng cổ do biếu cổ và các rối loạn tuyến giáp, vân vân. Và trong các kỹ thuật tác động trực tiếp, sự kích thích quá mạnh huyệt thiên dung rất dễ dẫn đến những tình trạng nghiêm trọng của tim mạch. Huyệt quyền liêu SI18. Rời khỏi vùng cổ với huyệt thiên dung, dòng sinh khí của kinh tiểu trường đến với quyền liêu ở nơi cao của khuôn mặt là gò má, nơi giao hội của nhiều đường kinh quan trọng. Quyền có nghĩa là gò má, liêu là chỗ lõm xương. Quyền liêu là một tên gọi có cái nghĩa rất trực quan là huyệt nằm ở chỗ lõm trên gò má. Theo giải phẫu, huyệt quyền liêu nằm thẳng dưới góc ngoài khóe mắt, ở chỗ lõm ở bờ dưới xương gò má. Trên thực tế, huyệt quyền liêu nằm gần ngang mức với huyệt nghinh hương RI20 ở cạnh cánh mũi. Trong võ thuật, huyệt quyền liêu được xác định rất dễ dàng và nhanh chóng dựa theo nhiều điểm mốc như ngang với chân cánh mũi với huyệt nghinh hương, thẳng dưới góc ngoài khóe mắt, và đặc biệt là khi nghiến răng, huyệt quyền liêu nằm chính xác trong chỗ lõm ngay sát bờ trước cơ cắn, nằm sát ngay dưới điểm cao nhất của gò má. Huyệt quyền liêu là huyệt quan trọng cho vùng mặt như trục xuất phong tà, trị liệt mặt, co giật cơ mặt, giật mí mắt, méo miệng do phong tà xâm nhập, tán nhiệt, tiêu thủng, trị viêm xoang, viêm tuyến nước bọt, sưng má, đau răng hàm trên do nhiệt ứ đọng. Tác dụng thẩm mỹ, cải thiện vi tuần hoàn da mặt, làm săn chắc cơ gò má, ngăn ngừa da chảy xệ, cải thiện dẫn lưu bạch huyết, giúp giảm phù nề, ứ đọng dịch ở mặt, trị đau dây thần kinh sinh 3, nhánh 2, đau khớp thái dương hàm, vân vân. Huyệt thính cung SI19. Cuối cùng, sau một hành trình dài từ đầu ngón tay út vượt qua cánh tay, vai, lưng, cổ, chúng ta đã đến điểm cuối, cung điện của thính giác, huyệt thính cung. Thính có nghĩa là nghe, lắng nghe. Cung là cung điện, nơi ở của vua. Thính cung là cung điện dành cho thính giác, nơi âm thanh được thu nhận và xử lý. Trong giải phẫu, huyệt thính cung nằm ở phía trước chóp bình tai, ở chỗ lõm sau mỏm lồi cầu xương hàm dưới. Trên thực tế, huyệt thính cung SI19 nằm giữa huyệt nhĩ môn TE21 phía trên 0,5 thốn và huyệt thính hội GB2 ở phía dưới 0,5 thốn. Trong võ thuật cũng như các môn cần xác định nhanh, cách xác định đơn giản nhất là mỗi khi há miệng, điểm đứng trước bình tai này vốn đang phẳng bình thường sẽ lõm xuống rất sâu và rộng, lọt đầu ngón tay trỏ. Đó chính là vị trí của huyệt thính cung SI19. Thính cung là huyệt giao hội của kinh tiểu trường với kinh tam tiêu và đẩm. Nó nằm ở trung tâm của một cụm 3 huyệt quan trọng trước tai cùng với nhĩ môn TE21 và thính hội GB2. Thính cung là huyệt vua của các bệnh về tai, là huyệt số 1 trị bệnh tai, ủ tai, điếc tai, đau tai, ngứa tai, chảy dịch tai do thiếu hụt hoặc tắc nghẽn khí ở kinh mạch vùng tai, trị đau mặt và hàm, đau dây thần kinh sinh 3, rối loạn khớp thái dương hàm, cứng hàm, đau răng, làm dịu tâm trí, giúp giảm căng thẳng, lo âu, mệt mỏi tinh thần do tác dụng điều hòa khí và an thần. Như vậy, chúng ta đã cùng nhau đi trọn vẹn hành trình của kinh tiểu trường với 19 điểm dừng chân quan trọng và ý nghĩa. Sau khi kết thúc hành trình của kinh tiểu trường trên cánh tay, từ thiếu trạch SI1 ở đầu ngoài ngón tay út đến tiểu hải SI8 ở đầu mỏm khuỷu tay, dòng kinh khí đến thẳng với kiên trinh SI9 ở sau vai, cách nếp gốc nách sau 1 thốn. Và ngay phía trên nó là huyệt nhu du SI10 trong chỗ lõm ở bờ dưới của gai xương bả vai. Dòng khí hướng xuống dưới và đi vào trong trung tâm của xương bả vai để đến với thiên tông SI11 là một đỉnh của tam giác đều với 3 đỉnh là thiên tông, kiên trinh và nhu du. Tiếp tục, dòng kinh khí tiểu trường đi lên với bình phong SI12 trong một cái hố sâu sát mép trên của gai xương bả vai.
Sau đó, dòng kinh khí đi vào phía trong đến với khúc viên SI13 ở đầu trong của hố trên gai xương bả vai, trước khi đến với kim ngoại du SI14 ở mức ngang với mép dưới của mẫu gai của đốt sống ngực thứ nhất và cách trục sống 3 thốn. Thế rồi, chỉ cần lên cao hơn một đốt sống ngực T1 ngang với mép dưới của đốt sống cổ C7 và cách trục sống lưng chỉ 2 thốn, dòng kinh khí tiểu trường đã đến với kiên trung du SI15, huyệt án ngữ tại phần tâm yếu phía trong của vùng vai. Rời vùng lưng vai, dòng kinh khí đến với cửa sổ trời thiên song ở ngay sau cơ ức đòn trũng, ngang với mức của quả táo Adam. Trước khi đến một cái tên rất đẹp nữa là thiên dung, diện mạo của thiên đường, nằm ngay trong khe giữa bờ sau góc hàm với rìa trước của cơ ức đòn trũng. Kết thúc hành trình trên cổ, dòng kinh khí tiểu trường đi lên đến sát dưới đỉnh gò má, là điểm lõm sát bờ trước xương cắn, huyệt quyền liêu SI18. Vòng về phía trước tai, nằm trong chỗ lõm ngay trước bình tai, sát bờ sau mỏm lồi cầu xương hàm dưới. Dòng khí của kinh tiểu trường kết thúc hành trình hiển lộ tại huyệt thính cung SI19. Thế nhưng, nếu như tại kinh tâm, sự tận kết của dòng khí âm tại thiếu sung HT9 đã chuyển hóa thành sự khởi sinh của dương tại thiếu trạch SI1, thì tại đây khi dòng sinh khí của kinh tiểu trường chạm đến thính cung, nó không hề mất đi mà âm thầm rẽ một nhánh ngầm tiến về phía khóe mắt. Tại điểm hẹn tỉnh minh BL1, năng lượng thái dương ở tay, thủ thái dương, chính thức bản giao sứ mệnh cho thái dương ở chân, túc thái dương. Đây không chỉ là sự kết thúc, mà là sự hòa dòng vào một hành trình vĩ đại và đồ sộ hơn, kinh bảng quang, con sông năng lượng dài nhất cơ thể, bắt đầu từ đôi mắt, vượt qua đỉnh đầu và chảy dài dọc theo toàn bộ cột sống xuống tận gót chân. Một hành trình mới của sự bảo vệ và thanh lọc lại chính thức bắt đầu.